Xin kính chào quý vị và các bạn. Hoàng Vân đang quay trở lại với tập 4 của Nhật ký Elker. Nhật ký Elker là một series bao gồm những trích đoạn nhật ký của bà Elker Porkis, ghi chép lại những trải nghiệm, cảm xúc và suy nghĩ của bà trong quá trình được thầy chữa bệnh từ xa qua điện thoại. Như đã giới thiệu trong series Yêu thương chữa lành, đây là một phương pháp chữa bệnh đặc biệt bởi nó không sử dụng thuốc, không cầu cúng, không tiếp xúc và hoàn toàn miễn phí. Trong 3 tập vừa rồi, chúng ta đã được lắng nghe những diễn biến vô cùng thú vị trong quá trình chữa bệnh của bà Elker Porkis. Sau gần 1 tháng được hỗ trợ, bà Elker đã có những trải nghiệm và góc nhìn đầy đủ hơn về phương pháp chữa lành từ tình yêu thương thuần khiết. Để từ đó, bà bắt đầu có mong muốn chia sẻ những điều tốt đẹp mà bà nhận được đến nhiều người hơn. Xin mời các bạn cùng theo dõi nội dung tập 4 là trang nhật ký ghi chép ngày 22 tháng 8 năm 2020, tiếp nối hành trình chữa lành, khai mở và chia sẻ của bà Elker Porkis. Chưa bao giờ trong cuộc đời tôi trải nghiệm nhiều tình yêu và cái gì đó tương tự. Tôi cảm thấy được yêu thương và chăm sóc. Một người quan trọng và có khả năng tâm linh cao nói với tôi rằng blog này rất sáng, tràn đầy năng lượng. Có người mở trang blog thấy ánh sáng năng lượng phủ kín và đi vào từng tế bào, người đọc sẽ vì thế khỏe lên. Thầy muốn bà nhìn bằng con mắt thứ 3 để xem có đúng không. Hoa và cây thông trong blog này có năng lượng rất lớn, có thể làm bệnh nhân khỏi bệnh đấy. Lemmy cũng đã nói với tôi là blog rất sáng, anh ấy muốn blog của anh ấy cũng sáng như vậy. Bạn thân mến, điều rất quan trọng với tôi là phải làm cho bạn hiểu hoàn cảnh của tôi. Hơn 3 năm rưỡi trước, tôi đã mất con mèo đã ở bên tôi gần 20 năm và vì tôi đã đi du lịch đến Ấn Độ để tham dự các khóa học rất tốn kém để tìm kiếm sự giác ngộ, tôi đã mất rất nhiều tiền. Những sự kiện này gây ra cơn đau và sự tắc nghẽn ở vùng xương chậu thực tế từ ngày này sang ngày khác. Tôi không thể di chuyển đúng cách nữa. Các bác sĩ nghĩ rằng nó đến từ cột sống, nhưng cuối cùng họ phát hiện ra rằng nó đến từ cả hai hông vào năm ngoái. Điều đó có nghĩa là tôi không thể di chuyển bằng hai chân của mình. Tôi không thể uốn cong đầu gối của mình. Khi nằm bằng một chân và co đầu gối, không thể có chuyển động nào lên trên, không sang phải và không chuyển động sang trái. Và điều đó bằng cả hai chân. Vật lý trị liệu, nắn xương, châm cứu không thực sự giúp ích được gì. Tôi đã thử đủ mọi cách tập thể dục để xóa tan sự cứng khớp mà không có hiệu quả. Độ cứng vẫn còn, thậm chí là trở nên tồi tệ hơn. Điều đó có nghĩa là trong cuộc sống hàng ngày, việc di chuyển của tôi trở thành cực hình đối với tôi và gây ra những cơn đau khủng khiếp. Và để đối phó với những thử thách hàng ngày, tôi phải uống thuốc giảm đau, gây đau bụng, chuột rút và tiêu chảy. Một vòng luẩn quẩn. Và tôi ngày càng phụ thuộc nhiều hơn vào sự giúp đỡ từ người khác. Bác sĩ phẫu thuật chỉnh hình đã khám cho tôi và một lần nữa không thể di chuyển chân tôi vượt quá điểm 0. Đó là tình huống của tôi trên bệnh viện vật chất. Cho đến bây giờ vẫn chưa có cách nào có thể giải thể hoàn toàn sự cứng nhắc này. Nếu tôi không làm phẫu thuật, điều đó có nghĩa là tôi sẽ ngày càng cần nhiều hơn sự giúp đỡ từ bên ngoài và có lẽ là tôi phải sống trong một ngôi nhà dành cho những người già cần được chăm sóc. Ở một mức độ khác, cơn đau này đã ngăn cản việc đi lại của tôi, sự bắt buộc làm việc và tìm kiếm của tôi và khiến tôi suốt ngày ở trong nhà. Và tôi đã gặp được thầy và định mệnh của mình. Thật ý nghĩa biết bao khi đi theo con đường của thầy, bởi vì cho đến lúc đó tôi chưa bao giờ được trải nghiệm tình yêu vô điều kiện mà tôi khao khát cả đời này. Và vì tình yêu này, tất cả những hy sinh là cần thiết. Bà Elker thân mến, hôm qua khi thầy chữa bệnh cho bà, thầy đã thấy bà cười rất tươi, nụ cười đẹp và một nụ cười sảng khoái. Tôi hiểu bà vui và hạnh phúc nhường nào. Khi bà vào bệnh viện ngoài hành tinh của thầy, tôi lại thấy giọt nước mắt lăn trên gò má của bà. Trái tim bà lại thổn thức. Rất nhiều linh hồn đứng quanh bà. Họ là những linh hồn bị tổn thương, không có nơi đến và không nhớ đường về.
cái chết bất ngờ đến với họ, và bây giờ niềm vui, cảm xúc trào dâng trong trái tim họ vì họ được Thầy tái tạo, được các bậc anh linh của dân tộc họ, được Chúa Giêsu, được các thánh thần đưa về quê hương. Việc Thầy giải tỏa nghiệp chướng chính là quá trình chữa bệnh tận gốc cho bà. Và việc quan trọng là Thầy đưa bà lên bệnh viện ngoài hành tinh của Thầy để lắp thêm khung năng lượng. Bà có bao giờ tự hỏi năng lượng yêu thương để lắp khung năng lượng mới ở đâu ra không? Và việc lắp tiến hành như thế nào? Nếu bà nhìn thấy được bằng con mắt thứ ba, tôi tin rằng bà sẽ hiểu hơn về quá trình chữa lành bệnh. Bây giờ bà hãy cứ lạc quan, yêu đời và mạnh mẽ nhé. Cố gắng dùng bông sen đi chữa bệnh cho mọi người, kể cả qua điện thoại, để lan tỏa yêu thương, để giảm nghiệp chướng cho chính bà. Hơn nữa, sứ mệnh lịch sử mà cả dân tộc Đức đặt lên vai bà đấy. Thầy gọi họ đến và có lời yêu cầu họ giúp đỡ bà, đoàn kết lại, ngăn chặn cái ác để không làm bà bị tổn thương, để làm những việc mà lịch sử giao phó. Nhờ có bà mà Thầy kết nối với lịch sử nước Đức. Thầy muốn gọi họ đứng xung quanh bà để bà nhìn thấy, bà hiểu và mạnh mẽ lên. Mục đích của chúng ta là làm thay đổi cả trái đất này. Thầy muốn nhấn mạnh sứ mệnh lịch sử của cả nước Đức đặt trên vai bà. Thầy và chúng tôi cùng cả dân tộc Đức, dân tộc Việt Nam mong bà nhanh hồi phục sức khỏe. Hôm nay Thầy sẽ tiếp tục chữa bệnh cho bà đấy. Lan thân yêu nhất, nếu tôi phải hy sinh sức khỏe thể chất của mình để giúp đỡ những linh hồn bị thương, dù chết hay sống, thì phải như vậy. Nhưng tôi sẽ gánh vác nhiệm vụ trên vai mình và tham gia để lan tỏa tình yêu thương này. Tôi đã rất khát khao và tôi tin rằng cả thế giới đều khao khát. Tôi đau đớn khi nhìn thấy đồng loại bị thiếu thốn tình yêu thương, bị giam cầm trong sợ hãi, kinh hoàng và bệnh tật. Tôi phải là một phần của nó và giúp truyền bá nó. Và tôi đã có thể cảm nhận được kết quả. Dù điều kiện của tôi là gì thì tôi cũng không thể làm khác được. Thầy nói rằng bà đang đại diện cho toàn thế giới, cho các dân tộc, các quốc gia trên thế giới, và chúng ta nên gửi thông điệp này cho tất cả mọi người vì mục đích đưa trái đất và nhân loại trở lại trạng thái cân bằng. Khi tôi còn là một đứa trẻ, tôi có thể nhìn thấy những thứ gì người khác không thể thấy. Nhưng những người lớn đã chế nhạo nó và khả năng nhìn đã bị chặn. Nhưng nó đã được thay thế bằng cảm giác hoặc xúc giác. Khi sư phụ mở con mắt thứ ba của tôi, nó như thể tấm màn che ánh sáng bị loại bỏ, và dần dần tôi bắt đầu nhìn thấy lại. Tôi có thể nhìn thấy những linh hồn bị tổn thương xung quanh. Thật hạnh phúc khi được giúp đỡ và tìm đường trở về. Tôi nhìn thấy những vị thánh mà họ tin tưởng và thấy họ đang đi đến đó. Tôi thấy chúng được chữa lành và tái tạo bởi sư phụ, và sau đó tôi thấy chúng tan ra trong ánh sáng. Họ rất hạnh phúc khi đi đến nơi họ thuộc về. Thật hạnh phúc khi được giải thoát bởi tình yêu vĩ đại hơn bất cứ thứ gì khác trong toàn vũ trụ. Đó là sự hiểu biết và cái nhìn sâu sắc bên trong. Bên ngoài bệnh viện, tôi thấy rất nhiều cây cối, thực vật chữa bệnh, con người và ánh sáng của muôn loài đang phục hồi với bầu không khí trong lành, sạch sẽ và khí hậu ôn hòa. Ánh sáng mạnh đến nỗi không thể nhìn thấy mặt trời. Trong bệnh viện, hầu hết là những sinh mệnh nhẹ nhàng như bác sĩ và người chữa bệnh dưới sự chỉ huy của Thầy, người thuần khiết tình thương và từ bi. Trong bệnh viện, tôi đang nằm trên một chiếc giường rất thoải mái. Tôi cảm thấy tình yêu chạm vào tôi, chủ yếu là trái tim tôi, và đôi khi tôi nhìn thấy những công cụ ánh sáng chạm vào cơ thể. Nhưng trên tất cả, tôi cảm thấy tình yêu to lớn đang đi vào trung tâm và ổn định tôi. Tôi cảm thấy được chấp nhận, chăm sóc và yêu thương nhiều hơn bao giờ hết, và điều đó chữa lành trái tim bị tổn thương của tôi. Kể từ khi tôi tiếp xúc với năng lượng chữa lành của tình yêu từ sư phụ, và sau khi được đoàn tụ với linh hồn của mình, tôi thường xuyên có thể thực hành tình yêu này mà không bị kiệt sức. Và nỗi đau cùng sự bất lực này đã dạy cho tôi thấy và cảm nhận được tình yêu thương vô điều kiện của Thầy. Nó khiến tôi nhận thức được tình yêu bên trong tôi và những người bạn thân yêu của tôi. Chúng ta phải làm cho ánh sáng bị che phủ bởi bóng tối và bản ngã sáng trở lại, và thực hành tình yêu này mà không sợ nó kết thúc. Do đó, nỗi đau đã khiến tôi gặp được Thầy, để Thầy có thể dạy tôi và các bạn của tôi cách thực hành
và trao yêu thương trong cuộc sống của chúng ta mà không hề mệt mỏi. Đó có thể là lý do tại sao việc chữa bệnh cho cá nhân cần có nền tảng đạo đức. Tôi hiểu thế, có đúng không? Các bạn thân mến, ở đoạn kết trong trang nhật ký ngày hôm ấy, bà Elker đã viết: chúng ta phải làm cho ánh sáng bị che phủ bởi bóng tối và bản ngã sáng trở lại, và thực hành tình yêu thương này mà không lo sợ đến một ngày nó sẽ vơi đi. Có lẽ đây không chỉ là lời đúc kết dành riêng cho bản thân bà, mà còn là lời nhắn nhủ của bà ấy dành cho tất cả chúng ta, bởi chữa lành không chỉ là câu chuyện của riêng ai. Bạn có suy nghĩ gì về nội dung trong tập này? Hãy cùng thảo luận với chúng tôi ở bên dưới video nhé. Nếu thấy hữu ích, hãy chia sẻ nó đến nhiều người hơn. Và bạn cũng đừng quên nhấn nút theo dõi kênh Bông Sen Yêu Thương để không bỏ lỡ khi các series của chúng tôi có tập mới nhé. Cảm ơn các bạn đã quan tâm, theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Mọi thông tin liên hệ hãy gửi đến cho chúng tôi qua địa chỉ thư điện tử bongsenilthương@gmail.com.